hồi học xong bữa này các em sẽ gửi cho đường link cho mấy anh chị làm bài kiểm tra 45 phút ha. Còn ai chưa làm bài 15 phút trước không? Em nhận được tầm 160, 170 dư điểm. Rồi sơ sơ là vậy. Thế bình thường học đâu tới 180, 180 thì nhiều đâu mà bài ra tới 180. Có nhiều người làm nháp đấy. Rồi bài kiểm tra 45 phút cũng làm hình thức tương tự vậy ha, nhưng mà mấy anh chị chú ý cái lớp, cái là cái mã số học viên á, lần này em có cho ví dụ á thì làm theo đúng cái ví dụ của em để em vô điểm cho nó dễ nha, chứ mọi người đánh mọi kiểu đi tìm tên là muốn xỉu luôn. Rồi em sẽ cho hạn làm tới thứ hai ha, hôm nay thứ bảy, cho 2 ngày để vừa học và vừa ôm vừa làm luôn. Chắc vậy là đủ. Ok thầy. Nửa đêm ngày thứ hai đi hả thầy? Thì hết ngày thứ hai. Dạ. Thứ ba mở mắt ngủ dậy thì tổng kết. Dạ. Thấy lớp trưởng tại mình online mà, cho nên mấy anh chị lớp trưởng mình là mấy liệu quản lý lớp là mấy anh chị phải là người tích cực nhất. Dường như nào cũng phải hỏi rồi phải quan sát coi có ai chưa làm không, kiểu vậy để đốc thúc. Chứ học online mà cho online có nhiều người đang bận, cái như bận buổi chiều này đi thì có thi không biết là phải kiểm tra. Bữa trước cũng vậy ha, thì mọi người phải kiếm giùm, chứ em cũng em mấy bữa nay em không có kiểm tra được, em không có điểm danh đó, cho nên em cũng chả biết là ai đi học ai không đi học. Và nếu mà người có đi học mà người đó không có điểm kiểm tra thì cũng khá là phí ha. Học mà không có điểm kiểm tra, và ngược lại những người không có điểm danh, không có điểm danh mà tự nhiên có điểm kiểm tra thì cũng không đâu được đâu ha. Nguyên tắc thì vẫn phải như cũ thôi, vừa phải có đạt được cả hai chỉ tiêu thì mới tính là xong cái môn này được. Dạ. Chị lớp trưởng chịu khó nha. Dạ nhớ thầy, sẽ nhắc nhở mấy bạn. Dạ rồi giờ đi vô hai bài đây. Chiều nay mình sẽ học các bài mà nó cũng tương đối quan trọng, nhưng mà những bài này nó không được liên tục với nhau lắm ha. Thì đầu tiên mình sẽ học nhiễm trùng tiết niệu. Rồi nhiễm trùng tiết niệu là tình trạng ha, mình gọi là nhiễm trùng, thì mình sẽ có vi trùng ở đường tiết niệu của mình, được không? Và vi trùng ở đường tiết niệu đó nó gây viêm nhiễm cho đường tiết niệu đó thì mới tính được gọi là có tình trạng nhiễm trùng tiết niệu. Nếu mà vi khuẩn ở đường tiết niệu thôi mà nó không có triệu chứng gì hết trơn thì mình gọi là nhiễm trùng không triệu chứng. Còn nếu nó có triệu chứng nghĩa là con vi trùng đó nó đã làm viêm cái đường tiết niệu của mình rồi, nghĩa là khi đó mình gọi là nhiễm trùng tiết niệu ha. Rồi thì bình thường vi khuẩn của mình có vi khuẩn không mấy anh chị? Có thầy. Có hả? Có cỡ nào, vi khuẩn gì? Vi khuẩn có lợi, vi khuẩn có hại cũng có, mà vi khuẩn có hại nhiều khi ít nhưng mà nó chưa gây thành bệnh thì mình cũng vẫn sống chung với nó, không biết. Vậy hả? Đa số nước tiểu mình sẽ là vô trùng. Đa số nước tiểu mình sẽ là vô trùng ha. Nó chỉ bị nhiễm trùng một vài con lặt vặt, gọi là du khuẩn huyết. Những con đó nó từ hệ tiêu hóa nó hấp thu vô và nó không bị diệt bởi hệ miễn dịch của mình. Nhưng thực ra xét về mặt tổng quan, những con mà không bị diệt bởi hệ miễn dịch của mình á, thì không có khả năng gây bệnh, cho nên cũng không thể gọi mấy con đó là vi trùng vi khuẩn gây bệnh được hết trơn. Cho nên nếu mà tính xét ra thì đa số nước tiểu của mình sẽ là vô trùng. Nước tiểu của mình tương đối là sạch đó. Nó chỉ có mùi và có các thành phần nó không có được được tốt thôi, tại vì nó là chất
thải chất cặn bã của quá trình chuyển hóa của cơ thể ha. Nhưng mà về mặt vi trùng thì không. Nếu mà một người cơ thể khỏe mạnh, không bị viêm nhiễm chỗ nào hết thì nước tiểu mình sẽ vô trùng. Cho nên khi mà có tình trạng có vi khuẩn trong nước tiểu, nghĩa là mình đã bị nhiễm khuẩn nước tiểu rồi, được không? Nhiễm khuẩn niệu này là tình trạng có hiện diện vi khuẩn trong nước tiểu, tại bình thường đâu có ha. Còn nếu bình thường có thì đâu có đổi cái tên là cái gì, đổi tên nhiễm khuẩn niệu làm gì, được không? Thì con vi khuẩn trong đường tiết niệu sẽ được phát hiện nhờ nội soi, nhờ nhuộm ram, nhờ cái nước tiểu. Nói chung là mình phải xét nghiệm nước tiểu mới ra được con vi khuẩn đó là con gì và số lượng nhiều ít. Nhiễm trùng tiết niệu có thể có không triệu chứng. Con này có làm viêm thì mới có triệu chứng, con nhiễm trùng vô mà không làm viêm thì không có triệu chứng. Rồi phân loại, mình sẽ có phân loại theo vị trí bị tổn thương, nghĩa là theo vị trí bị viêm á, nghĩa là mình sẽ có đường tiểu dưới, nhiễm trùng tiểu dưới và nhiễm trùng tiểu trên, được không? Nhiễm trùng tiểu dưới thì sẽ cắt từ tiền liệt tuyến ở nam đi xuống dưới, cắt từ bàng quang đi xuống dưới luôn, cắt từ bàng quang đi xuống dưới luôn. Và ở nam mình có thêm cái viêm tiền liệt tuyến. Như vậy thì chính xác hơn ha. Cắt từ bàng quang cắt xuống dưới, cắt từ bàng quang cắt xuống dưới. Ở nam thì có tiền liệt tuyến là nhiễm trùng tiểu dưới. Nhiễm trùng tiểu trên là từ bàng quang trở lên, không tính bàng quang, nghĩa là nó còn niệu quản, còn niệu quản, còn bể thận, đài thận và còn nguyên một thận luôn, được không? Và nhiễm trùng tiểu trên có 3 vị trí là đường đi niệu quản nè, cái đoạn niệu quản cắm vô thận là vùng đài bể thận nè, và cái nhu mô thận nó có thể nhiễm trùng 3 chỗ đây. Còn đường tiểu dưới nó cũng có 3 chỗ là bàng quang, tiền liệt tuyến ở nam và niệu đạo. Đó là cái đường dẫn nước tiểu trực tiếp từ bàng quang ra ngoài, được ha. Viêm tiểu trên, viêm tiểu dưới về tổng cộng có 5 vị trí ở nữ và 6 vị trí ở nam. Rồi phân loại nhiễm trùng tiểu theo mức độ tái phát, thì nhiễm trùng tiểu đặc trưng là nó có thể gây tái phát cao, thường là ở nữ. Đây là mình có tỷ lệ nữ trên nam là 91, nghĩa là 10 người thì 1 người nam bị, thì đã có 9 người nữ bị trước đó rồi, được không? Vậy nghĩa là tỷ lệ nữ sẽ bị nhiều hơn. Thì lý do nữ bị nhiều hơn là tại vì đường niệu đạo của nữ ngắn hơn nam. Nam là tới 20 cm, nữ thì thường nó sẽ rơi trong vòng 5 tới 7 cm thôi. Tại vì đường tiểu, cái đường đi của nó ngắn á, cho nên khi mà nhiễm trùng tiểu sẽ là nhiễm trùng ngược dòng, nghĩa là nhiễm trùng từ cái lỗ niệu đạo, nhiễm trùng từ bên ngoài hay nhiễm trùng bên ngoài, nhiễm trùng đi ngược trong, thường sẽ nhiễm trùng bên ngoài đi ngược vô trong. Cho nên đường càng ngắn thì càng dễ bị nhiễm trùng. Thứ hai nữa là phụ nữ thường bị bí bách cái vùng sinh dục gì đó, và nó có nhiều yếu tố nguy cơ để mà dễ bị nhiễm trùng hơn, ví dụ như kinh nguyệt nè, làm cho chỗ đó lúc nào cũng ẩm ướt, rồi thai sản làm cho chỗ đó tăng tiết dịch ra, rồi tới những cái lúc mà rụng trứng thì nó cũng tăng tiết dịch nhầy vào chỗ đó. Rất là nhiều yếu tố làm cho chỗ đó ẩm ướt thì làm môi trường vô vi khuẩn dễ phát triển vào. Rồi cho nên đó lý do mà nhiễm trùng tiểu dễ tái phát, thì người ta chia theo tùy mức độ tái phát để người ta làm cơ sở điều trị. Tại vì mỗi lần tái phát thì có thể là một con giống nhau hoặc là nhiều con khác nhau. Người ta phân vậy là để người ta đánh kháng sinh, hoặc là để người ta có cái cách để phòng ngừa tái phát tốt hơn, không là đối với tại nhiễm trùng tiểu đi tới lại nhiều hoàn toàn không tốt cho sức khỏe của phụ nữ. Tại người ta sẽ có riêng lẻ là 6 tháng hoặc là hơn 6 tháng mới bị một cái, hoặc là bị lần đầu tiên là nhiễm tiểu riêng lẻ. Rồi tới lại thì nó sẽ có 2 cái, một là tái phát, nếu tái phát là do cùng một thầy ơi, ghi âm thầy ơi. Vi khuẩn. Recording in progress. Còn nếu tái nhiễm là do nhiều loại vi khuẩn, nói chung là lần đầu thấy, lần thứ hai là tái nhiễm. Thì thường người ta thì thường mới chỉ bị hai lần hay là 3 lần nhiễm trùng tiểu, thì người ta thường sẽ chưa đi cấy nước tiểu để mà tìm vi khuẩn là gì đâu, người ta sẽ điều trị theo kinh nghiệm trước, điều trị
của con hay gặp trước, tới khi nào mà mình điều trị thứ hai thứ ba mà thấy vẫn tái phát lại hoài, thì khi đó người ta mới phải coi người này có bị nhiễm nhiều loại không, nhiễm loại khác hay không, loại đó có bị kháng thuốc hay không ha. Rồi khi nào thì mình dễ bị nhiễm trùng tiết niệu, thì mình sẽ dễ bị trùng tiết niệu nếu mà thứ nhất theo cộng đồng, ở cộng đồng thì nó sẽ dễ gặp ở nữ hơn, và nó sẽ gặp ở cái độ tuổi hoạt động tình dục và tuổi dậy thì, hay là cái tuổi bắt đầu mà có kinh nguyệt, có cái dùng vệ sinh cá nhân gì đó, có dùng những cái dung dịch, những cái chất tẩy rửa nó tác động vô đó, những cái thuốc nó tác động vô đó, thì cái tuổi thì là rơi cái tuổi hoạt động tình dục tuổi dậy thì trở lên. Còn nếu mà cho bệnh viện thì nam với nữ gần như bằng nhau, tại vì nếu mà nhiễm trùng trong bệnh viện thì đa số là do can thiệp vô đường tiểu, nghĩa là đặt ống thông tiểu do bị bí tiểu, hoặc là do mổ xẻ, hoặc là do sanh đẻ, thì người ta sẽ đặt ống thông tiểu vô. Thì đặt ống thông tiểu vô là một cái động tác đưa vi khuẩn từ bên ngoài đi thọc sâu vô trong bàng quang của mình, thì từ đó nó có thể làm viêm nguyên cái đường niệu đạo dưới, hoặc là đi viêm lên niệu đạo trên luôn. Rồi ở đây mình thấy có tỷ lệ nam nữ là 1, thì đây trong cái cơ chế bệnh sinh của mà nhiễm trùng tiểu thì mình biết là nhiễm trùng là do sự xâm nhập của vi khuẩn, thì sẽ có các yếu tố để mà chống sự xâm nhập của vi khuẩn đó vô. Tại vì đâu phải ai cũng bị đâu, có người bị có người không, thì những người không bị là những người bị rối loạn hoặc là bị suy yếu về cái hệ thống gọi là phòng thủ, hệ thống ngăn cản vi khuẩn virus nó tấn công vô đường tiết niệu. Thì ở đây mình sẽ có 4 cơ chế để mà khống chế cái việc mà bị nhiễm trùng. Thứ nhất là cái sự thông thoáng đường tiết niệu, nghĩa là mình khi mình đi tiểu ra thì cái áp lực dòng nước tiểu nó mạnh, nó nhanh, thì nó rửa trôi cái vi khuẩn virus ra ngoài, giống như mình rửa tay đó ha, thì mình cũng rửa trôi hết vi khuẩn ra khi mà đi. Thì nếu mà có con nào mà nó động lại trên cái thành mới xâm nhập vô nhẹ đó, đều cancel nó ra hết luôn, thì nó bình thường. Cho nên ở nam dòng nước tiểu nó dài, cho nên cái thời gian lưu lượng nó tiểu sẽ dài hơn nữ chút xíu, cho nó sẽ kéo dài cái thời gian rửa trôi đó đi, được không? Thứ hai nữa là cái sự bền vững của những cái niêm mạc của đường niêm mạc tiết niệu ha. Thì thứ nhất nó bền vững là do cái sự xếp khít nhau của các tế bào niêm mạc đó và cái sự cấp máu nuôi giống như dạ dày vậy đó ha. Cái thứ hai nữa là nó có cái nhạc ở trên bề mặt của niêm mạc ha. Bất kỳ tất cả niêm mạc nào trong cơ thể cũng đều có lớp chất nhầy hết. Ví dụ như trong mũi hoặc trong họng của mình mình thấy lúc nào nó cũng ẩm ướt vậy đó, thì là tại vì nó là niêm mạc, cho nên lúc nào cũng tạo lớp chất nhầy để chống ma sát, được không? Thì đối với những trường hợp mà ví dụ như có can thiệp về tán sỏi đó, hoặc là có sỏi tiết niệu, hoặc là có bú, hoặc là có cái chấn thương, có cái sẹo trên đường tiết niệu cái đường của niệu quản đó, thì đó là cái chỗ đó là một cái nơi nó gồ ghề lên là cái nơi để mà vi khuẩn nó bám lên và sinh sôi phát triển ở đó. Còn nếu mà nó thông suốt, nó trơn tuột và nó có chất nhầy, nó làm cho trơn cái bề mặt đi đó, thì không có con nào bám thì nó được hết trơn. Cơ chế thứ ba là cái đề kháng, cái sức đề kháng, nghĩa là có kháng thể ở trên bề mặt của niêm mạc, được không? Cũng giống như mà mình trong viêm dạ tá tràng đó, khi mà H. pylori nó chạm được rồi, nó phải tấn công nó phải đánh nhau với kháng thể, với sức miễn dịch của cơ thể ha. Thì khi mà kháng thể mình mạnh thì khi đó tụi nó không xâm nhập được, được không? Thì mình có 3 yếu tố để mà bảo vệ rồi. Thì khi mà tổn thương một trong 3 yếu tố này, hoặc là tổn thương cả 4 yếu tố, cả 3 yếu tố, thì đó là yếu tố quan trọng để mà vi khuẩn nó xâm nhập vô, được không? Thì nghĩa là một là mình có cái đường đi của mình bất thường ha, nó vặn vẹo, hoặc là nó có cái chỗ để mà vi khuẩn bám lên sinh sôi. Thứ hai là cơ thể mình bị thiếu nước, thiếu tiết chất nhầy do rối loạn nội tiết, hoặc là do rối loạn về thần kinh, làm cho thiếu cái sự nuôi dưỡng cái vùng tiết niệu hay tiết niệu sinh dục, làm cho thiếu chất nhầy, làm cho vi khuẩn dễ bám lên hơn. Thứ hai là đi tiểu không nhiều,
không nhiều lần, không rã được nước tiểu ra, bị bí tiểu hoặc tiểu quá ít lần, dễ nhìn hay nhìn tiểu thì nó dễ dẫn tới trương tiết niệu. Và thứ tư là sức đề kháng yếu, hay những người già lớn tuổi, hay những người suy giảm miễn dịch, hay là những người dùng thuốc lâu ngày dài ngày thì rất là dễ bị nhiễm trùng tiết ngược dòng lên, nhất là nữ. Rồi cái vụ ngược dòng này là do tổn thương do hệ thống chi phối yếu, hoặc là do bị đưa xong tiểu từ bên ngoài vào, được không? Thì có 4 đường để xâm nhập ngược dòng, nghĩa là từ bên ngoài đi vô ha, nó sẽ đi từ lỗ niệu đạo ha, đi lên lại. Rồi ngoài ra nó còn con đường khác là đưa trực tiếp vô là thông qua các thủ thuật xâm lấn, ví dụ như nội soi đường tiết niệu, nội soi bàng quang này, hoặc là xông tiểu. Rồi phần rất ít là đi từ đường máu, từ những cơ quan khác tới thận, tới đường tiết niệu ha, tới thận. Nghĩa là ví dụ người đây có bệnh nhân có đang bị lao, hoặc là đang bị HIVS, có đang nhiễm nấm ở chỗ nào khác, hoặc là đang nhiễm vi khuẩn ở chỗ khác, đang ở viêm họng, đau họng, thì những cái con đó nó có thể đi vô dòng máu và nó đi tới hệ tiết niệu để mà gây bệnh. Nhưng mà con đường này thường ít thôi, thường thời gian miễn dịch dữ lắm thì mới đi theo con đường này. Hoặc là relay tới cơ quan lân cận, nghĩa là mình có bàng quang ha, nó đi ở kế bên trực tràng, thì nếu mà mình đang có lỵ đại trực tràng hay nó cũng có thể làm viêm nhiễm lên tới bàng quang, hoặc là trên đường niệu quản của mình, hoặc là trên thận của mình á, nó kế cận với cái đường ruột, thì nếu mà mình có đang viêm nhiễm với đường ruột gì đó mà nó đi xâm lấn, nó đi xuyên qua đường thì nó cũng gặp, được không? Thường nhất là nó sẽ đi thường nhất là nó sẽ đi từ ở nam thì không nói rồi, ở nam là hai đường đó là hai đường tiết niệu sinh dục, nó đi chung với một lỗ đi ra. Còn ở nữ thì đường tiểu nó sẽ ở trên cái đường sinh dục. Thì nếu mà mình bị viêm nhiễm đường sinh dục thì nó cũng sẽ vi khuẩn sẽ đi ngược từ cái cửa ra của đường sinh dục, nó đi lên tới nỗ niệu đạo để nó đi vào đây. Hoặc là bên hậu môn cũng vậy ha, khi mà mình vệ sinh không đúng cách, mình vô tình mình đáng lẽ mình phải xối nước, mình rửa từ mặt trước ra mặt sau đi, giờ mình rửa từ mặt sau rồi trước, thì những vi khuẩn từ cái lỗ hormone cái nó đi ngược ra trước, nó đi vô lỗ niệu đạo của mình. Thì người ta cũng còn phân ra nhiều kiểu phân lắm. Nếu mà ở nữ thì thường nó là nhiễm trùng tiểu đơn giản thôi. Nhưng mà nếu ở nam bị thì đa số nhiễm trùng tiểu ở nam đều được quy là nhiễm trùng phức tạp, tại vì nam có rất là nhiều yếu tố bảo vệ ha, đường tiểu dài nè, chất nhầy nhiều, rồi đi tiểu kéo dài, rồi miễn dịch thì thường là khỏe hơn, và cái đường đi thì nó dài hơn, cho nên vi khuẩn nó khó xâm nhập, khó đi vô hơn. Và lúc nào nam thì nó không bị ẩm ướt như nữ, cho nên nếu mà nam mà bị nhiễm trùng tiểu thì thường người ta sẽ xếp nó vô nhiễm trùng tiểu phức tạp luôn. Nhiễm tiểu phức tạp là nhiễm trùng tiểu mà đây, nhiễm tiểu phức tạp là những nhiễm trùng tiểu mà do có bất thường về phẫu thuật chức năng, nghĩa là người nam đó cái đường tiết niệu có vấn đề, thì cong vẹo, sau đó bị sẹo, bị chấn thương, sau bị phỏng, sau đó mà nó tạo điều kiện cho vi khuẩn nó dễ xâm nhập vô. Hoặc là người đó có bất thường về miễn dịch, là trên những người cao tuổi, hay những người bị chế miễn dịch, những người sử dụng kháng sinh nhiều, hay là được can thiệp vô nhiều thì người đó mới dễ bị tiểu. Thì khi mà gọi là những chuyện phức tạp rồi thì mình phải theo dõi rất sát và phải cấy nước tiểu là bắt buộc. Còn nếu mà nhiễm trùng tiểu đơn giản là nhiễm trùng tiểu mà ở ngoài cộng đồng và đó giờ không bị, mà lâu lâu trên 6 tháng mới bị lần thì đó là những trùng tiểu đơn giản, thì ok mình có thể điều trị trước rồi sẽ xét nghiệm sau cũng được. Rồi nguyên nhân gây bệnh đây 80% là vi khuẩn răm âm là E. coli, 80% ở ngoài cộng đồng là vi khuẩn E. coli. Còn những con vi khuẩn khác, thì thường ở trên nền cơ địa như thế nào? Những cái con vi khuẩn điển hình trong bệnh viện như chuột khuẩn ngũ xanh, Entero, Bacter và Klebsiella thường nó là những con bệnh viện. Còn những cái con mà trên cơ địa là người lớn tuổi, phì đại từ đường tiểu, là có trên sỏi thận thì nó sẽ nhiễm răm dương, đúng không? Đa số nhiễm trùng tiểu sẽ là nhiễm răm âm. Chỉ có một số ít trường hợp những người trên nền bị sỏi thận hoặc phì đại từ tuyến mà nó làm ứ động tiểu lâu ngày đó, thì khi đó vi khuẩn dương nó phát triển được trong nước tiểu, nó mới gây nhiễm trùng tiểu được ha. Ngoài ra còn một số con như con này là lậu cầu này, Chlamydia trachomatis là vi khuẩn mà lây truyền qua đường tình dục, thì hai con này là gây hội chứng viêm niệu đạo, viêm bàng quang, tiền liệt tuyến, nó là vi khuẩn lây truyền đường tình dục ha, được không? Nghĩa là nó là thuộc STD,
là những vi khuẩn thuộc STD, là những vi khuẩn có khả năng truyền nhiễm cao. Còn mấy con E. coli này thực ra nó không có lây nhiễm, không có truyền nhiễm cao. Tiếp xúc với nước tiểu hoặc tiếp xúc với dịch tiết của những người bị nhiễm trùng tiểu E. coli thì không tới nỗi bị nhiễm, nhưng mà bị tiếp xúc mấy cái này rồi mình đưa lên mắt, tai, mũi, miệng gì là những chỗ đó nó bị nhiễm hết trơn luôn. Là những con này là những con độc lực mạnh, cao. Đây, bình thường có 3 cơ chế bảo vệ niêm mạc này. Hồi nãy nói rồi, nước tiểu đẩy trôi, nhưng mà bàng quang có yếu tố bảo vệ niêm mạc, gọi là chất nhầy á. Đây. Đây thì đây, cái yếu tố thuận lợi nghĩa là một người nào mà dễ bị nhiễm trùng tiểu thì ở nữ á, thì vòng cái độ tuổi này ha. Và nếu mà càng dùng những cái hóa chất hay là những cái thuốc mà gần cái vùng đó thì càng dễ nguy cơ bị hơn. Nam thì đa số chỉ có một cái là bất thường về tiền liệt tuyến thôi, tiền liệt tuyến phì đại hoặc là u tiền liệt tuyến. Rồi ngoài ra nữ còn có nguy cơ cao nữa là khi mà có thai thì cái thai nó đè xuống cái bàng quang, cho cái bàng quang nó không có bóp mạnh. Đi tiểu đã lắt nhắt rồi mà cái thai nó còn tiết ra nội tiết để mà làm giãn cơ trơn đạo nữa, giãn cơ trơn niệu đạo nó không có co thắt được, nó không co thắt để nó tăng áp lực, đẩy áp lực rửa trôi ra được, cho nên nữ càng dễ bị dùng tiểu hơn. Nhất là khi mang thai mà những cái tháng mà gần đẻ đó thì đa số khi mình nhập viện chuẩn bị đẻ, chuẩn bị sanh hay là những cái tháng cuối mình đi khám thai, đa số sẽ được xét nghiệm nước tiểu để coi mình có vi khuẩn trong nước tiểu hay không. Nếu có là phải xem xét coi cần điều trị hay không. Rồi triệu chứng. Đây, triệu chứng nhiễm trùng tiểu thì nó điển hình và đơn giản, mình sẽ có 2 hội chứng. Mình sẽ có 2 hội chứng ha, là hội chứng nhiễm trùng và hội chứng đường tiểu dưới. Hội chứng đường tiểu dưới thì nó sẽ gồm có tiểu lắt nhắt ha, mót rặn này là mót rặn đi tiểu đó nha. Tiểu ra không hết và tiểu gấp là tình trạng mà mình không thể nào nhịn được đi tiểu á. Khi mà nó bắt đầu mắc tiểu là nó bắt buộc phải ra và nó không cho mình thời gian để mà mình đi tìm toilet luôn. Nghĩa là nếu mà không tìm được kịp trong 1 tới 2 tới 3 giây 4 giây á, là coi như là ướt quần. Đó, cái đó gọi là tiểu gấp, hiểu không? Tiểu lắt nhắt là mỗi lần tiểu được có chút xíu thôi, nhưng mà phải rặn rất là nhiều và rất là đau ha. Tiểu lắt nhắt, tiểu gấp, tiểu đau, tiểu nhiều lần, đó là những cái dấu hiệu của đường tiểu dưới ha. Ngoài ra còn tùy vào cái sự sang thương tổn thương của vi khuẩn nó mạnh cỡ nào mà có thể kèm tiểu đục hoặc là tiểu máu. Rồi nếu mà con vi khuẩn nó ăn lan lên bàng quang hoặc lên tiền liệt tuyến thì nó sẽ có đau trên xương mù nè, rồi đau dài xuống bẹn, đó là cái đường của niệu đạo niệu quản nó đi từ thắt lưng đi dài xuống bẹn thì nó phải đau lan vậy. Còn nếu mà nó đau nó lan lên nữa thì nếu nó lan lên niệu quản, lan lên thận nữa thì sẽ có đau góc sườn lưng, vùng hông lưng là chỗ của niệu quản, của bệ thận, của thận ở đó, được không? Và nếu mà hội chứng khi mà bị nhiễm trùng đường tiểu dưới thì thường nó sẽ không có kèm hội chứng nhiễm trùng ha. Chỉ khi nào mà nó một là nó viêm tiền liệt tuyến, hai là viêm ở đường tiểu trên, nghĩa là từ niệu quản tới đại bệ thận tới thận thì khi đó nó mới có hội chứng nhiễm trùng. Còn khi mà bị viêm về bàng quang, viêm niệu đạo thường nó chỉ có hội chứng đường tiểu dưới này thôi, ít có hội chứng nhiễm trùng đó. Hội chứng nhiễm trùng là khi đó người ta sốt lên, có thể sốt cao luôn nha, kèm lạnh run và môi khô lưỡi dơ. Khi mà có hội chứng nhiễm trùng là biết là ca này nặng rồi đó. Tại nó một là viêm tiền liệt tuyến, là viêm tạng đặc, hai là nó viêm nhiễm trùng tiểu trên. Viêm nhiễm trùng tiểu trên thì có khả năng sinh ra biến chứng. Rồi xét nghiệm gì? Mình xét nghiệm thứ nhất là xem công thức máu, coi có tình trạng viêm và tăng bạch cầu hay không. Thứ hai là mình sẽ xét nghiệm nước tiểu, có nước tiểu thì để mình coi gì nitrite dương tính. Nitrite dương tính nghĩa là mình phát hiện được những con virus nó tiết ra được chất chuyển hóa nitrite, mà đa số E. coli là nitrite dương tính. Và ngoài ra nếu mình tiểu đục thì mình sẽ xét nghiệm ra được bạch cầu dương tính, đạm niệu dương tính. Còn nếu tiểu máu sẽ ra hồng cầu dương tính. Tiểu mũ là có bạch cầu, còn tiểu máu là có hồng cầu là máu ha. Rồi nếu mà mình muốn người ta bị tái phát nhiều lần mà điều trị không hiệu quả, hoặc là mình thấy mà điều trị uống đúng thuốc rồi, cho đủ kháng sinh rồi, đủ ngày đủ liều rồi mà triệu chứng người ta vẫn còn kéo dài, không có dấu hiệu mà sẽ dứt điểm được, thì mình sẽ phải nên cấy nước tiểu ha. Hoặc là mình sẽ cấy nước tiểu khi mà phụ nữ có thai hay gần đẻ ha, thì mình sẽ tầm soát
nhiễm trùng tiểu không triệu chứng, phụ nữ có thai để coi mình nhiễm con gì. Nếu mà nhiễm trúng những cái con mà độc lực cao thì có khả năng mà khi mà em bé lúc mà sinh ra đó thì nó cọ sát vào bề mặt âm đạo của bà mẹ, hoặc là khi mà đi ra nó tiếp xúc với cái phần âm hộ của mình á, thì có khi nó bị nhiễm những cái con đó. Thì nếu mà những con đó độc lực cao nó sẽ làm nhiễm trùng sơ sinh, nhiễm trùng bào thai, thì khi đó sẽ tội cho em bé ha. Thì mình sẽ tầm soát để coi trước khi sanh, để coi bà mẹ có bị nhiễm những con gì kinh khủng hay không. Nếu mà bị nhiễm những con gì kinh khủng đó thì sẽ uống kháng sinh dự phòng khi mà sanh. Đấy. Rồi cái nước tiểu cũng sẽ được thực hiện khi mà người này rơi vô bất kỳ tình trạng nào thuộc nhiễm trùng tiểu phức tạp, sẽ được cái nước tiểu hoài luôn. Rồi cái biện pháp nước tiểu ha, mà mấy anh chị chắc tới giờ này là đi ít nhất cũng được xét nghiệm nước tiểu một lần, ít nhất là vậy ha. Thì mình biết cách lấy mẫu không? Đa số mình sẽ được lấy bằng cách dễ nhất là lấy nước tiểu giữa dòng ha. Mà cách lấy tiểu giữa dòng thì nếu mà để nước tiểu mà đạt được tiêu chuẩn tốt nhất thì nên lấy vào lúc sáng sớm, lúc mới ngủ dậy. Nghĩa là lúc đó là lúc tốt nhất. Còn nếu không cái cách để mà lấy được cái tiểu mà tốt thứ hai là mình sẽ nhịn tiểu ít nhất là 4 tiếng. Nhịn tiểu ít nhất là 4 tiếng, rồi sau đó mình mới đi lấy nước tiểu ha. Mình lấy nước tiểu vô cái lọ đó, thì khi đó 4 tiếng đó là đủ thời gian để cho những cái này nó dương tính. Những cái đáng lẽ nó phải dương thì nó sẽ dương. Còn khi mà mình mới tiểu nửa tiếng trước rồi mình đi test thì có khi nước tiểu nó những cái nồng độ nó chưa đủ cao, thì có khi nó không ra được, hoặc là âm tính, hoặc là nó âm tính giả, hoặc là nó ra vết nhỏ thôi, nó làm nghi ngờ thì mình lại phải xét nghiệm lại ha. Cho nên khi mà mình thấy mình phải xét nghiệm nước tiểu thì cố gắng nhận được nó trong vòng 4 tiếng. 3 tiếng cũng được nha, nói chung là nhìn theo tùy theo khả năng nha, nhưng mà ý là đừng có nhanh quá, đừng có nhiều quá ha. Rồi cái này là cách thường nhiều nhất ha. Ngoài ra nếu mà Châu vô bệnh viện mà phải nhập viện hay là phải nằm viện gì đó thì người ta sẽ dùng thêm các phương pháp xâm lấn khác. Thông tiểu, đặt cái ống xông tiểu vô ha, rồi tiểu từ cái ống thông ra ha, hoặc là chọc cái kim vô bàng quang, dành cho những người mà thông tiểu cũng không ra ha, dành cho những người mà sỏi bàng quang mà tắc ngay trên cái chỗ niệu đạo luôn, là không thể nào tiểu được tiểu, và thông tiểu không xuyên qua được đó, thì ta sẽ chọc hút bàng quang, được không? Hoặc là nếu mà tiểu liệt tuyến thì ta sẽ lấy nước tiểu sau khi ta xoa bóp tiền liệt tuyến. Thì đây thường dùng nhất mình sẽ dùng là nước tiểu giữa dòng, thì nó có cái tiêu chuẩn để mà chẩn đoán là nhiễm trùng. Thì trên 10 mũ 5 khổng vi khuẩn trên 1 ml nước tiểu của 2 mẫu cùng một dòng vi khuẩn, nghĩa là 2 mẫu này phải lấy với nhau cách nhau ít nhất là 1 ngày, và cả 2 lần cái đều ra chỉ có một loại vi khuẩn thôi. Tại vì bình thường trùng tiểu chỉ nhiễm một loại vi khuẩn thôi ha, đa số chỉ nhiễm một loại vi khuẩn thôi. Nếu mà nó nhiễm nhiều loại vi khuẩn là coi chừng người này suy giảm miễn dịch rất nặng, hoặc là nhiễm trùng từ bên ngoài đưa vô, nghĩa là người này có sự can thiệp từ xông tiểu, hoặc là can thiệp về mổ, hoặc là có đút cái gì vô, đút cái dị vật gì vô cái đường tiết niệu không, mà nó thể đưa nhiều loại vi khuẩn vô trong. Còn thường chỉ có một loại vi khuẩn chiếm ưu thế và thoát ra được khỏi cái cơ chế bảo vệ của tiết niệu thôi. Thì nếu dưới 100 thì không kết luận được là có nhiễm trùng. Trên 10 mũ 2 là 100 tới 10 mũ 4 là 10.000 từ 100 tới 10.000 khủng vi khuẩn trên 1 ml là có thể nghi ngờ. Mình hãy làm lại nhiều lần và mình phải xét thêm công thức máu để coi có tình trạng viêm nhiễm thì cái không nữa. Rồi cấy thì cũng vậy thôi, cấy thì cũng phải trên 10 mũ 4 khủng cấy được, nó là có dương tính, chỉ được một loại vi khuẩn được, và nhiều loại vi khuẩn cũng không tính. Và để kiểm tra coi có bất thường về hình thái học hay không, có bất thường về đường đi của niệu quản, thận hay là bàng quang không, thì ta phải siêu âm, đúng không? Siêu âm rồi xét nghiệm thận, xét nghiệm chức năng thận để coi nó đã làm suy thận chưa, hay là coi thận có vấn đề gì không, siêu âm để coi có sỏi gì không ha. Thì mình có các bệnh cảnh ở đường tiểu dưới đây, mình có viêm màng quan cấp. Triệu chứng là mình sẽ thấy là thường nó không sốt đâu, hoặc là sốt rất là nhẹ. Triệu chứng chủ yếu của nó là chứng niệu đạo cấp thôi, là tiểu gấp, tiểu khó, tiểu phúc, tiểu gấp, rồi đau cho sương mù, rồi hoặc là tiểu đục, tiểu máu. Viêm niệu đạo
cũng giống vậy. Nhưng mà đặc điểm của nó có thể là tiểu đục đầu dòng, nghĩa là thầy đó ở điều đạo là cái đoạn đầu, cái đoạn mà ở gần cái cửa ra của lỗ điều đạo á, cho nên nếu mà nó viêm gần đó thôi nó sẽ tạo mổ ở phần đầu đó thôi. Thì nghĩa là nếu mà mình đi tiểu 30 giây đi thì chỉ trong vòng 3 tới 5 giây đầu thôi là nó có mổ, là cái đoạn đầu đó là mình thấy nó hơi đục. Còn những đoạn còn lại nó trong lại thì cái đó là chủ yếu là viêm điều đạo. Ngoài ra nó cũng có những cái triệu chứng của viêm đường tuyến dưới cũng có tiểu gắt, tiểu khó, tiểu gấp này luôn, phải không? Nhưng mà nếu mà nó chỉ viêm một đoạn ngắn nhỏ thôi, mà nếu nhất ở nữ thì thường nó sẽ rất là khó phát hiện ra, có thể nó không triệu chứng. Còn viêm tiểu đường tuyến thì cái này thường ở nam viêm tiểu đường thì thường cũng là triệu chứng nam âm nếu mà nhiễm cộng đồng, nhưng mà nó sẽ có thêm cái hội chứng nhiễm trùng có thêm số là nội dung nhớ đó. Đây là cách lấy xác định nhiễm trùng tiểu tuyến, là mình sẽ bắt sâu bắp tiểu đường tuyến. Mình sâu bắp tiểu đường tuyến mình sẽ đút một ngón tay của người thầy thuốc đi vào hậu môn, rồi sâu bắp tiểu đường tuyến, rồi sau đó tiểu đường tuyến nó sẽ tiết ra cái chất dịch tiết của nó. Thì chất dịch tiết đó khi mà nó hòa chung với nước tiểu thì mình sẽ cấy được cái vi khuẩn trong nước tiểu. Còn chứ bình thường mình thấy mình mà không xoa bóp thì tiểu tuyến nó viêm chứ nó không có thải dịch tiết vô nước tiểu, cho nên có khi nước tiểu âm tính không biết hết trơn. Nhưng mà người này có triệu chứng nhiễm trùng tiểu dưới. Rồi ở bên cạnh nhiễm trùng tiểu trên thì mình có viêm đại bể thận cấp đặc trưng của nó là hội chứng nhiễm trùng kèm theo đau vùng lưng, vùng hông sườn, đau vùng thận và khám thận sẽ ra dương tính. Khi mà nó tổn thương trên cao thì cái bạch cầu nó tăng rất cao bạch cầu và chức năng thận nó sẽ có sự thay đổi liền. Đây là cái đại bể thận này, đây là một là cái vùng mà cái nang ứ nước này và có sự giãn các bể thận. Rồi biến chứng nếu mà nhiễm trùng không điều trị hoặc là nhiễm trùng nó xâm lấn ngược lên trên, xâm lấn vô thận rồi xâm lấn quá nặng đi thì nó sẽ đi vô cái máu, mạch máu của thận thì nó sẽ đi các cơ quan khác, nó làm nhiễm trùng huyết, trùng đa cơ quan còn không thì nó sẽ làm áp xe thận, quanh thận, rồi hoại tử thận, hoặc là viêm bào quanh sinh hơi đối với nhiễm những con vi khuẩn có khả năng sinh hơi. Thì bàng quang bình thường mình chỉ có nước tiểu thôi, bây giờ mình đi tiểu nó có ra bọt khí nhiều. Đấy. Mà viêm đại thông sinh, viêm bào quanh sinh hơi là những con vi khuẩn kỳ khí đó độc lực rất là ghê, thì có đó nó làm nhiễm trùng huyết rất là nặng, sang thương có thể là mốt nó làm thủng bàng quang luôn. Rồi cái biến chứng này thì nói ra cho biết không? Y học hiện đại tự xem luôn nha. Rồi giờ mình qua y học cổ truyền. Y học cổ truyền thì con đường hình thành nước tiểu thì nó là đây, từ bàng quang, mà bàng quang xuất hiện được nước tiểu là từ thận đẩy nước tiểu qua, được không? Thận đẩy nước tiểu qua và con đường tam tiêu nó đẩy nước tiểu qua và cái nguồn thể dịch hàng đầu là mình sẽ ăn uống vô nước nước sẽ được ăn uống vào hoặc là uống vào uống vào được vị, hấp thu vô cơ thể sẽ đưa lên phế nó chức năng truyền bách mạch và tương phát thuốc gián nó sẽ phân phối chất dinh dưỡng và nước đi tất cả cơ quan và môn, trong đó nó xuống được thận và bàng quang và cái phần nước còn lại chưa được hấp thu chưa được hấp thu vô vị thì nó sẽ được xuống tiểu trường, xuống đại trường thì nó sẽ được hấp thu tiếp, được không? Hấp thu tiếp đưa lên tỳ để đưa lên phế để xuống với thận lại và thận sau khi nó khí hóa thì nó đưa cái phần nước tiểu xuống bàng quang và bàng quang chỉ có việc đóng mở tiểu ra ngoài thôi. Thì khi mà triệu chứng xuất hiện thì mình sẽ có chứng lâm chứng, nó sẽ có 4 bệnh cảnh nhỏ, là 4 cái dấu hiệu nhỏ thì lâm chứng nó sẽ gồm tất cả những triệu chứng này luôn tiểu khó, tiểu buốt, tiểu nhiều lần, tiểu gấp, đau bụng dưới gì đó là tất cả cái hội chứng nhiễm trùng tiểu dưới hồi nãy đó theo một gì thì gọi là chứng lâm, được không? Có nhiệt lâm, huyết lâm, thạch lâm và lao lâm. Nhiệt lâm là tiểu kèm theo triệu chứng nóng,
triệu chứng nóng rát, triệu chứng khó chịu, triệu chứng nước tiểu vàng đỏ, miệng mắt khô khát, sốt gì đó, nhiệt lâm. Còn huyết lâm là tiểu ra máu, thạch lâm là tiểu ra sỏi. Còn lao lâm là thường nó nằm ở cái trường hợp là tiểu nhiều lần, tiểu cảm giác không hết mà cứ phải đi tiểu đi gặm hoài á. Rồi nguyên nhân bệnh thấp nhiệt bàng quang. Cái đầu tiên là thấp nhiệt, nó tích tụ ở bàng quang. Thì thấp nó có chức năng thấp, nó làm cho sự đi tiểu nó làm nặng nề, khó khăn, tại nó có tính trì trệ mà. Còn nhiệt thì nó có tính kích thích, cho nên cái này nó kích thích bệnh nhân tiểu nhiều lần, nhưng mà tiểu thì nó rất là khó, phải đặng tiểu khá là lâu, gọi là lâm chứng. Cái này có thể là nhiệt lâm. Rồi do mắc bệnh lâu ngày, cơ thể suy nhược, kèm theo có một bệnh kèm theo có thấp nhiệt tổn thương chính khí, nghĩa là cái thấp nhiệt là một cái nền, thấp nhiệt là một cái gọi là cái tiêu á, nghĩa là một cái yếu tố tăng nặng dựa trên một cái người mà có sự bất thường về chính khí, có sự bất thường về con đường đi, có sự bất thường về cấu tạo, cấu trúc của niệu đạo, niệu quản, nó làm cho cái người này nó dễ bị cảm nhiễm thấp nhiệt tà vô trong đường kinh bàng quang hơn. Thì thường được quy vô thận hư, tại vì thận nó chủ về tiền âm hậu âm, thận chủ về cái vụ khí hóa bàng quang mà, cho nên bất thường về con đường của bàng quang hay là bất thường về chức năng của bàng quang niệu đạo, người ta đều quy vô thận hết. Đây mình sẽ có 4 bệnh lâm sàng, 4 chứng lâm ha. Nhiệt lâm là bàng quang thấp nhiệt, huyết lâm là nhiệt bất huyết bộc hành, là tiểu ra máu. Thạch lâm là nhiệt kết thành hòn tụ thành cát, là tiểu ra sỏi. Còn lao lâm là chứng nhiễm trùng tiểu tái phát nhiều lần, hoặc là đi tiểu lâu, đi tiểu ngày, đi tiểu nhiều, đi tiểu gấp nhiều lần, và kèm theo lao lâm là kèm theo người này phải trên nền cái thận hư, là khí nước tiểu đục hay là nước tiểu có mũ. Sẩm thì không biết có máu hay không, nhưng mà có thể có máu, được không? Tại vì triệu chứng của nó là lưỡi đỏ, đeo lưỡi vàng, tiêu bó, mạch hồng sát hoặc sát, đây là tất cả những triệu chứng này của nhiệt, và kèm theo sự khó chịu ở đường tiết niệu, cho nên được gọi là nhiệt lâm. Ở nhiệt lâm thì điều trị thì sẽ thanh nhiệt loại thấp, thông lâm, nhiệt lâm. Mình sẽ dùng đa số là dùng nhiều về cái thuốc lợi tiểu, và dùng lợi tiểu về tính hàn, dùng lợi tiểu tính nhiệt là sai, trường hợp này dùng lợi tiểu tính hàn, và phải dùng các loại mà phá ứ tính mạnh nữa, mình hay dùng cùng mạch biển xúc, hoặc thông sa tiền, những cái này cũng tương đối là mạnh, kết hợp vô là đi tiểu ra ngon lành luôn. Và đương nhiên ở đây là một cái tình trạng thấp nhiệt, cảm nhiễm phải thấp nhiệt, thì mình phải dùng những cái thuốc để thanh nhiệt trừ thấp, và những cái thuốc có thể giải độc ở khí phận và giải độc ở huyết phận. Thì mình có Hoàng Bá, Kim Ngân Hoa, Liên Kiều có thể dùng nếu mà người ta có sốt, nghĩa là phải thanh nhiệt ở khí phận nè. Còn nếu mà người đó tiểu đỏ sản gì đấy, tiểu đỏ sản rồi lưỡi đỏ tức ngực, đau hạ vị cự án nè, thì mình có thể dùng những cái thuốc mà thanh nhiệt ở phần huyết, phần dinh huyết, như hoạt thanh, như đại hoàng, hoặc là mộc thông, để làm thanh nhiệt ở cái phần huyết đó. Hoặc là mình có thể dùng bát chính tán. Bài bát chính tán này cũng tương đối mạnh. Rồi thạch lâm là đi tiểu ra sỏi. Thường đi tiểu ra sỏi này là phải là sỏi có tính nhiệt nha. Nghĩa là người này phải có các gọi là cơn đau quặn thận, hoặc là cơn đau mà điều quản á, nghĩa là sẽ đau cứng và đau nhói một bên, lao lan xuống dưới, lan xuống bẹn, kèm theo tiểu khó, tiểu ngất quản, tiểu vặt, hoặc là tiểu ra máu. Không đi tiểu thì thôi, không có tiểu thì thôi, chứ bao là mất tiểu là quá trình rặn tiểu là nó đau, là chảy nước mắt luôn. Thạch lâm này nó có thể kèm theo bị trùng tiểu hay không. Nếu mà có bị kèm theo nhiễm trùng tiểu là kèm theo nhiệt lâm á, thì mình có thể dùng cái bài ở trên. Còn nếu không thì mình có thể dùng thạch vị tán gia giảm, nghĩa là chủ yếu là mình chỉ thanh nhiệt lại thấp thông lâm thôi, nghĩa là mình cố gắng mình
mình đẩy cái lượng nước tiểu nhiều hơn để cố gắng tiểu cái sỏi này ra thôi. Và mình có thể gia kê đậu kim và kim tuyệt thảo, thì kê đậu kim và kim tuyệt thảo thì hai cái vị này có khả năng làm tăng cái sự co giãn của đường tiết niệu, làm tăng sự co giãn tiết niệu là tăng co bóp của niệu quản và quan á, thì nó tăng cái lực tống cái sỏi hơn, được không? Tăng lực tống sỏi hơn. Còn những thằng thạch thủy cù mạch hoặc thạch sa tiền này nó tăng cái lưu lượng nước tiểu lên để tăng cái yếu tố bảo vệ là tác dụng rửa trôi ha. Và kim đậu kim là để tăng cái sự lưu thông thuận lợi ở trên con đường đi, để cho sỏi nó đi ra nhanh hơn, vi khuẩn nó đi được tống đi nhanh hơn. Rồi về huyết lâm. Huyết lâm là tiểu ra máu. Thì cái tiểu ra máu này thì cơ bản phải là tiểu ra máu do nhiệt nha, do nhiệt bức huyết vận hành, nó làm cho xuất huyết ở đường tiểu dưới, hoặc là xuất huyết đường tiểu. Thì xuất huyết đường tiểu này nếu mà thực chứng là do nhiệt thật, nhiệt từ bên ngoài, nghĩa là do nhiễm trùng vô. Còn nếu mà hư chứng là do thận âm hư thì cái nhiệt đó từ nội nhiệt hư hỏa nó bốc lên, nó làm cho cái phần thận âm nó không có giữ được tinh hoa tinh túy, nó không giữ được huyết, nó không giữ được tinh, nó không giữ tương dịch, cho nên có thể tiểu máu hoặc là tiểu đục hoặc là tiểu dưỡng chất. Phép trị, tại vì cái này là huyết lâm là huyết nhiệt, nó làm cho xuất huyết, cho nên thuốc mình phải đi vô huyết và làm lương huyết ha. Thuốc phải có tính mát là chắc chắn, và phải đi vô huyết và có khả năng cầm máu ha, hoặc là trị huyết là cầm máu. Thì mình có tiểu kế ấm tử, tiểu kế ở đây mình có tiểu kế và đại hoang có tác dụng là thanh nhiệt lương huyết và trị huyết, thì nó đáp ứng đúng phép trị luôn, cho nên nó sẽ là quân ha. Ngoài ra mình sẽ thêm các vị có khả năng là tiểu thông lâm vô nữa. Nhưng mà những vị này là tính hàng và phải vô được phần huyết ha. Mình có đạo chút diệm tự rồi tại cái này mình bị tiểu ra máu, cho nên mình sẽ có bị tổn hao một phần máu, cho nên mình phải cho nhẹ 1-2 vị thuốc có tác dụng bổ huyết vô, như ở đây bài này là cho đương quy để tác dụng bổ huyết vô. Tại mình đã bị tiêu ra máu, nghĩa là mình tiểu ra máu thì mình đã bị mất huyết rồi, nên mình phải bổ vô lại. Đây thì mình có ngẫu tiết sao và bồ hàng sao, chi tử sao ha. Những cái mà sao lên á, đông y mà những mà sao lên, mà sao đen lên á, thì nó đều có tác dụng chỉ huyết hết. Tại vì đông y lý luận là huyết màu đỏ thuộc hỏa. Còn khi mà sao những cái vị thuốc này lên đó, những vị thuốc này cơ bản nó đã vô huyết rồi. Mà khi sao lên đó thì nó màu đen thuộc về hành thổ, màu đen thuộc về hành thủy, mà thủy nó khắc hỏa, cho nên hỏa mà gặp màu đen cái là nó không chảy nữa, tại kiểu như nó bị dập tắt vậy. Lý thuyết của đông y là vậy ha, nghĩa là mình sẽ sao đen những cái vị thuốc về huyết phận mà có tính thu liễm này để mà cầm máu trong bài thuốc. Cho nên bài thuốc này nấu ra đen xì lùi, và cảm giác như nó lợn nó dính miệng, nó thở cũng nó khó uống chứ không phải dễ uống đâu. Rồi, hoặc là nếu mà hư chứng của huyết lâm ha, nghĩa là bị thận âm hư, và cái nhiệt này là sinh ra nội nhiệt thôi, nghĩa là cái triệu chứng tiểu máu nó theo từng đợt, nó không phải rõ ràng, nó không phải là tiểu mỗi ngày, nó không phải là tiểu cấp, mà nó tiểu bữa thì thấy điện nước tiểu nó hồng bữa thì nó trong. Đấy, thì khi này mình sẽ dùng chi bá địa hoàng kèm theo những cái vị thuốc có tác dụng mà chỉ huyết mà tính nhẹ nhàng mà nhập vô thận. Nghĩa là những cái vị thuốc mà hạng liên thảo ai ra con căn này là vừa dưỡng được thận âm, vừa chức năng dưỡng huyết, vừa có chỉ huyết nữa, cho nên mới được ưu tiên sử dụng ha. Hạng liên thảo là có một ai giao là cái cao của da nấu từ da lừa. Cái này có tác dụng bổ âm tính khá mạnh. Bạch mau canh là rễ cỏ tranh, thì nó có khả năng lợi thủy, nó đi vô trực tiếp vô thận luôn. Hạng liên thảo là màu đen ha, cái màu đen nó cũng có tác dụng trị huyết. Nhưng mà hạng liên thảo mà tác dụng trị huyết nó còn nhiều tác dụng khác, nó có thể thanh giải độc và nó có khả năng dùng cho nếu mà dùng hạng liên thảo mà già đó, nghĩa là có một lớn tuổi chút á, trưởng thành á, thì nó có tác dụng về bổ thận âm này. Lao lâm là bị trùng tiểu dưới trên 10 cơ địa,
cơ địa bị lao lực. Đấy, nghĩa là người này sẽ hiện là mệt mỏi, tiểu lắc nhắc nè, và bị tái phát cái vụ tiểu lắc nhắc, tiểu gấp nhiều lần, tiểu đục nhiều lần, nhưng mà không phải là mỗi ngày ha, có ngày bị ngày không, và chủ yếu là triệu chứng đau bị hai bên thắt lưng. Những người này khi mà điều Tell me what's your life.